Hello, xin chào các bạn. Rất vui gặp lại các bạn trong kênh YouTube của tôi. Và ngày hôm nay mình vào bếp mình làm một món tôm và sò điệp xào miến XO rất là ngon nha các bạn. Và XO mình đã làm sẵn rồi. Hôm nay mình sẽ xào cái món này để hướng dẫn cho các bạn. Đầu tiên là chúng ta sẽ lựa tôm, các loại tôm tôm tươi và tùy theo size các bạn ăn nha. Nhưng mà các bạn nên lột vỏ ra như thế này ha, lột vỏ ra và chẻ sống lưng, lấy cái chỉ đen ra thì chúng ta dễ ăn hơn mà cũng đỡ mất công phải lột. Và sau đó chúng ta sẽ ướp đến một chút muối tiêu cho cái con tôm cho nó đậm đà hơn một chút. Xong bắt đầu là chảo chúng ta để nóng, chúng ta bỏ vào, chúng ta chiên cho nó xém mặt qua như thế này thì con tôm nó chắc và nó sẽ dai hơn. Đó, bên cạnh đó thì nó sẽ không có bị ra nước nhiều khi mà cái nhiệt độ của chảo chúng ta nó đủ nóng. Các bạn nên lưu ý là nếu mà nhiệt độ không đủ nóng thì các bạn không nên chiên quá nhiều nhỉ. Như chảo này cái lửa nó hơi yếu thì tôi chiên, tôi làm thành 2 mẻ. Mình sẽ bỏ vào con tôm và mình chiên qua một chút cho nó săn lại. Xong bắt đầu là chúng ta sẽ bỏ hành và tỏi vào. Đó, chúng ta nên lưu ý là không nên bỏ tỏi và hành vào trước, nó sẽ mau cháy. Bây giờ chúng ta sẽ bỏ vào hành tỏi vào, chúng ta xào cho nó thơm. Đó. Và bởi vì cái tôm này chúng tôi đã nêm qua một chút bột nêm và muối tiêu rồi thì nó cũng có gia vị đây rồi. Và sau khi mà tôm nó gần được thì tôi sẽ cho sò điệp vào. Bởi vì sò điệp nó rất là nhanh chín. Khi mà các bạn làm đồ hải sản thì nên lưu ý là chúng ta không có lên chế biến quá cầu kỳ, quá nhiều gia vị hoặc là quá kỹ thì nó sẽ bị khô và nó mất chất hết. Và đây là sốt XO tôi đã làm rồi và tôi có đính kèm công thức ở phía sau của video clip. Thì hôm khác tôi sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái loại sốt XO rất là ngon, và hôm nay tôi chỉ để công thức thôi, cũng rất là dễ làm thôi các bạn. Các bạn có thể mua đồ về các bạn làm để chúng ta có thể chiên cơm, sốt XO, hay là để xào đồ hải sản này, hay là xào rau rất là ngon. Và đồ cái sốt XO thì nó rất là mùi rất là thơm mà ăn nó rất là tốt, rất nhiều chất dinh dưỡng các bạn. Đó, và bây giờ món xào chúng ta xào qua cho nó săn lại rồi, tôi sẽ cho vào một chút xíu rượu, cho một chút xíu rượu trắng vào để cho cái hải sản nó dậy mùi thơm hơn. Bởi vì trong cái sốt XO của mình nó đã có các loại gia vị này kia như hành tỏi rồi các loại hải sản vào trong đó thì nó cũng tương đối là vừa ăn rồi các bạn, và cái màu sắc cũng rất là đẹp. Đó, chúng ta chỉ cần đảo qua cho nó thấm đều, xong bắt đầu là chúng ta sẽ cho miến vào. Nhìn hấp dẫn ha các bạn, cái mùi rất là thơm các bạn, ngon lắm luôn, tuyệt vời. Mình sẽ để video camera gần hơn để các bạn thấy. Đó, các bạn thấy không, cái sốt nó hòa quyện với tôm, nó không có bị ra nước. Các bạn nên lưu ý là chúng ta sử dụng nhiệt nó vừa đủ, cái số lượng vừa đủ thì cái hải sản nó sẽ không có bị mất nước. Xong bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta cho miến vào. Thì chúng ta có thể sử dụng cái này người ta kêu là cái bún tàu các bạn, chứ nó không phải là cái sợi miến để mà chúng ta nấu canh miến măng nha. Cái loại miến đó là miến dong, nó khác. Còn đây là nó cái dạng miến kêu là dạng cái loại bún tàu đó. Thì cái sợi này nó nhỏ hơn và nó cũng mau mềm hơn. Đó, chúng ta chỉ cần ngâm qua nước ấm tầm 5 phút là nó mềm ra, để ráo như thế này này. Thì chúng ta sẽ bỏ vào, chúng ta trộn đều lên. Đó. Bởi vì cái này nó đã, cái sợi miến này nó đã tương đối là mềm rồi, chúng ta không có cần nên xào kỹ quá. Bởi vì
khi mà chúng ta xào kỹ quá thì cái sợi này nó sẽ rất là mau nhừ các bạn. Mà cái này thì nó phải ăn, nó phải tương đối có sợi dai dai một chút đó thì nó mới ngon đó. Cái màu sốt XO rất là đẹp nha các bạn. Cho thêm một chút xíu miến nữa. Cái này một phần là cho 4 người ăn là thoải mái luôn. Thì nó có rất nhiều cách xào khác nhau. Tuy nhiên thì những cái mấu chốt cơ bản là các bạn không nên để hải sản nó chín kỹ quá này. Và thứ hai nữa là không nên chế biến quá nhiều gia vị cho các món hải sản. Đấy. Giờ mình sẽ cho thêm một chút xíu nước dùng cho nó có cái độ sệt để ăn nó đỡ khô hơn. Bây giờ mình sẽ cho thêm hành lá sắt khúc vào, chúng ta sẽ đảo đều lên. Đó. Wow, quá đã các bạn. Con tôm nó cũng vừa chín tới. Thì khi mà các bạn chẻ sống lưng lên thế này và nột vỏ thì cái nước gạch ở trong cái con tôm nó tiết ra, nó làm cái món miến của chúng ta nó sẽ ngon hơn, nó thơm hơn, và đồng thời là khi chúng ta ăn chúng ta cũng đỡ mất công chúng ta phải dùng tay chúng ta lột vỏ các bạn. Để thử một miếng, khá là vừa ăn rồi các bạn. Cho thêm một chút xíu nước nữa cho nó có cái độ bóng bẩy hơn đó. Và bây giờ tôi đã bỏ ra dĩa rồi các bạn, cái màu sắc rất là đẹp. Và bây giờ mình sẽ cho thêm một chút ngò gai và các bạn có thể cho thêm ngò. Mình thì mình thích ngò gai và mình cho thêm một chút hành phi vào nữa, một chút xíu ớt nữa là bữa ăn của chúng ta đã bắt đầu, đã sẵn sàng, rất là ngon. Cái này mà có thêm một ly rượu vang trắng nữa thì tuyệt vời các bạn, nhìn hấp dẫn hơn các bạn. Nếu các bạn thích video clip của tôi, xin hãy đăng ký kênh, hãy like và chia sẻ cho những người khác cùng xem nhé. Đó. Món ăn này rất là phù hợp trong bữa ăn trong gia đình hay là với bạn bè, rất là ngon và không có bị nặng bụng. Và thêm miếng chanh rất là tuyệt vời luôn.